Chào các bạn nhé. Trước màn hình là con OIS 110. Nó có cái vấn đề nhỏ này thôi, tôi chia sẻ với các bạn này. Mời các bạn chú ý theo dõi nhé. Chiếc xe này nguyên nhân là do không nổ các bạn nhé. Không nổ dắt đến nơi. Qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi thấy là đường dây có vấn đề về chuột các bạn nhé. Đây, cái dây vào cái mát của con Mobil là chuột cắn còn một vài sợi thôi các bạn nhé. Đây, các bạn nhìn này, còn một vài sợi thôi. Đây nữa, cái dây này là dây dương nhé, của Mobil này, nó cắn hở hết rồi này. Và các bạn cái dây này nó chỉ còn một vài sợi thôi, là điện nó không hỗ trợ nữa. Các bạn hiểu ý không ạ? Đây còn dây gì nữa đây? Dây này dây ra mát ra con nạp. Và đây dây ở cái chỗ đèn phanh chân này cũng cụt hết rồi. Cái dấu chuột cắn rất mới các bạn nhé. Cái dòng này là chuột rất hay chui vào cái khu vực này. Các bạn để ý nhìn này, có dấu chân chuột vẫn còn nguyên này. Và đây cũng đấu vài lần rồi các bạn nhé, đấu vài lần này. Đây còn về phía bên này đây, tôi tháo hết ra để kiểm tra các bạn nhé, xem nguyên nhân tại sao mà lại không nổ. Đây dây này ngày xưa là quấn thôi. Đây rồi các bạn nhé. Đây chiếc xe này, đây dây đứt đây các bạn nhé. Đây dây này dây kích này. Đấy, dây gọi là dây con khiển đi, con kích đứt này. Bây giờ tôi sẽ nối dây này vào và chắc chắn là sẽ nổ và sẽ có điện. Tôi tháo ra thử điện rồi nhưng mà chưa lắp buji vào. Bây giờ tôi sẽ đấu cái dây này vào. Đây nha các bạn, tôi đấu tạm vào như này thôi nhá. Đấu tạm để thử đã nha các bạn nhá. Đấy. Và các bạn nhìn cái khu trong này tôi thử cái buji các bạn nhá, thử điện này. Các bạn nhìn xem có tia lửa điện nhá. Đấy, các bạn nhìn này. Đấy. Như vậy là chiếc xe này đã ra bệnh rồi nhá. Bây giờ tôi sẽ lắp buji vào, tôi nổ lên. Nào, bây giờ tôi sẽ để nổ lên nhá. Đấy, tắt máy đi đã. Đây nha các bạn nhé, có mỗi cái vấn đề đơn giản đấy thôi, nhưng mà không tháo ra kiểm tra khám thì không biết là ở chỗ nào các bạn nhé. Tháo ra mới biết được là nó bị như thế này. Đơn giản là một sợi dây thôi nhưng vẫn phải tháo một lửa xe luôn các bạn nhé, để còn kiểm tra chỗ khác. Mỗi xe là một bệnh nha các bạn. Chiếc xe này bệnh đơn giản thôi. Tôi sẽ tạm dừng video tại đây. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ các bạn nhé. Các bạn đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi các bạn nhé.